Xin chào anh em. Sau một tuần off không ra video thì hôm nay tôi trở lại ở đây tiếp tục với series tâm điểm tướng, và hôm nay là Zapdos. Pokemon chỉ mới ra mắt trong thời gian gần đây thôi. Tuy nhiên Zapdos cũng đã mang đến nhiều tranh cãi trong cộng đồng Pokemon Unite gần đây. Chúng ta cùng tìm hiểu nhé. Khác với hai Pokemon mà mình đã mang đến ở video trước, Zapdos không phải là bí tướng quá quen thuộc mà nhiều anh em nghỉ game có thể sẽ chưa biết. Ra mắt vào cuối tháng 2 năm 2026 và làm mưa làm gió trên đấu trường Pokemon Unite suốt thời điểm ra mắt, bởi sát thương lớn, tầm chiêu siêu rộng và bộ chiêu tương đối đơn giản nhưng hiệu quả thì xuất sắc. Nói qua một chút, Zapdos là Pokemon có vai trò attacker, gây sát thương tầm xa dựa trên Special Attack. Và nó cũng đã từng là một mục tiêu lớn xuất hiện ở đồng hồ điểm 2 phút trong map thi đấu xếp hạng cũ là Remote Stadium. Còn bây giờ chúng ta tiếp tục tìm hiểu về bộ chiêu thức và nội tại, cũng như điểm mạnh, điểm yếu của Zapdos giúp nó khuấy đảo ở đấu trường ở các phần tiếp theo các bạn nhé. Đến với ability, nội tại của Zapdos giống với Pikachu là Static. Khi bị nhiễm sát thương, những Pokemon đối phương xung quanh Zapdos sẽ bị rơi vào trạng thái tê liệt, có hồi chiều là 15 giây. Hiệu ứng tê liệt làm Pokemon đó bị giảm 30% tốc độ di chuyển và 10% tốc độ đánh trong 2,5 giây. Ngoài ra, nội tại của Zapdos còn có thêm một cơ chế, đó là khi Zapdos tấn công vào mục tiêu bằng đòn đánh thường cường hóa hoặc chiêu 1 ở dạng cơ bản, và sau khi nâng sẽ tạo ra sàn điện gây sát thương và làm cho các mục tiêu bị giảm 30% tốc độ. Có thể nói ability của Zapdos giống với Pikachu nhưng được cải thiện hơn đấy. Đối với Basic Attack, đòn đánh thường của Zapdos tất cả đều gây sát thương phép và sẽ được cường hóa sau mỗi 8 giây. Và đòn đánh thường cường hóa này sẽ được giảm thời gian hồi khi Zapdos đánh thường trúng mục tiêu. Đến với Moveset, bộ chiêu thức của Zapdos chính là nguyên nhân gây tranh cãi trong thời gian gần đây, bởi Pokemon này chỉ có một bộ chiêu thức duy nhất. Điều này đi ngược lại với truyền thống của Pokemon Unite từ trước đến nay, khi mà hầu hết các Pokemon đều có từ 2 bộ chiêu thức trở lên. Mà bắt buộc phải chơi một bộ chiêu thức duy nhất của Zapdos cũng xuất hiện đúng vào bản cập nhật mà game yêu cầu người chơi phải chọn bộ chiêu thức trước trận. Rồi, chiêu thức đầu tiên của Zapdos là Thunder Shock. Chiêu thức này gây sát thương bằng tia điện lên mục tiêu chính và gây sát thương lan cho các mục tiêu xung quanh đó. Đây là chiêu thức gây sát thương chính của Zapdos ở giai đoạn đầu trận đấu và cũng là chiêu thức gây sát thương lớn giúp Zapdos có thể kết liễu các Pokemon hoang dã cần tranh chấp từ xa. Chiêu thức thứ hai thường được nâng ở level 3, đó chính là Discharge. Chiêu thức này làm Zapdos tạo ra 2 nguồn sóng điện tấn công vào mục tiêu trong khu vực rộng. Chiêu này còn tương tác với nội tại và chiêu 1 của nó, bởi khi trong khu vực của Discharge có tầm sàn điện được tạo ra thì chiêu thức này sẽ được cường hóa và tạo thêm một luồng sóng thứ 3. Các sát thương sẽ được tăng dần thêm 15% ở các luồng sóng thứ 2, thứ 3 nếu như Pokemon đối phương đã trúng đòn ở trước đó. Thunder Shock của Zapdos sẽ được nâng thành Thunderbolt ở cấp độ 5. Khi dùng chiêu thức này, Zapdos sẽ gây sát thương, đồng thời làm tê liệt các mục tiêu. Khi nâng thành Thunderbolt cộng, chiêu thức này sẽ được giảm mỗi 6% hồi chiêu với mỗi mục tiêu trúng đòn này. Còn Discharge sẽ được nâng thành Zap Cannon ở cấp độ 7. Khi chiêu thức này được sử dụng, Zapdos phóng ra một đòn tháo điện gây nổ khi chạm mục tiêu. Cũng như Discharge, chiêu thức này sẽ hấp thu sàn điện để được cường hóa độ rộng và sát thương của vụ nổ, đồng thời làm đòn này có khoảng cách xa hơn. Ngoài ra, chiêu thức này có thể giữ để sử dụng 2 lần và cần 1 giây để tung đòn tiếp theo sau đòn đánh trước đó. Mỗi lần sử dụng cần 5 giây để hồi chiêu lại. Zinamo của Zapdos cùng với hai người anh em của nó là Moltres và Articuno khá đặc biệt khi chúng có hiệu ứng tác động đến Go Zone. Cụ thể hơn, đối với Zapdos, khi kích hoạt Zinamo sẽ tạo ra một khu vực gây sát thương liên tục bằng cách đáp những tia sét sau mỗi 1 giây. Các mục tiêu bị trúng tia sét sẽ bị tê liệt, đồng thời sẽ tạo ra sàn điện ngay phía dưới đó. Nếu một Pokemon đối phương bị đánh trúng 3 tia sét sẽ không thể di chuyển một thời gian ngắn, và nếu một Go Zone bị trúng 5 tia sét sẽ rơi vào trạng thái không thể phòng thủ, khi đó có thể bị một Pokemon bất kỳ bỏ điểm vào ngay lập tức. Khá tương tự với hiệu ứng debuff của boss Zapdos khi các bạn hạ nó ở trong map Remote Stadium. Ngoài ra, Zapdos cũng có thể kéo theo cái vòng tấn công này khi di chuyển. Nhìn qua, các bạn có thể thấy Zapdos là một attacker có xài chiêu thức rất rộng. Điều này giúp nó có thể gây sát thương lớn trong combat tổng,
cũng như khi muốn ép vào Go Zone của đối phương. Nguồn làm chậm và khống chế cứng của Pokemon này cũng tương đối ổn định. Và điểm đặc biệt nhất của nó là sức mạnh dàn đều từ đầu đến cuối game. Ấn tượng nhất là ở giai đoạn đầu, nếu chất tướng đối phương không quá mạnh có thể bị Zapdos tạo ra thế Snowball rất khó để cản, khi mà lượng sát thương của nó trong giai đoạn này là rất lớn so với những Pokemon khác. Còn về điểm yếu thì Zapdos cũng không hẳn là không có, là một attacker, Pokemon này có khả năng chống chịu khá thấp, cũng như độ cơ động và khả năng sinh tồn cũng không cao. Khả năng sinh tồn ở đây là khả năng hoạt động độc lập khi không có những Pokemon khác xung quanh nhé. Đặc biệt khi không mang theo Eject Button hoặc là đã sử dụng trước đấy thì chính là lúc Zapdos rất là dễ bị bắt bởi các Pokemon băng cản đối phương như là Aurora, Skitter hay là một vài attacker khác. Tuy nhiên điểm yếu này dễ được khắc phục nếu như Zapdos có những đồng đội cover tốt cho nó. Lối chơi của Zapdos tương đối đơn giản, hầu hết người mới có thể điều khiển Pokemon này. Tuy nhiên, để tối ưu toàn bộ khả năng của nó thì bạn cần nắm rõ các cơ chế chiêu cũng như nội tại. Cũng vì chỉ có một moveset, các combo của Zapdos cũng không quá đa dạng. Phổ biến nhất mà hầu hết mọi người đều sử dụng là sử dụng Thunderbolt vào mục tiêu cần nhắm vào, rồi sau đó spam Zap Cannon để gây sát thương. Còn về cách build health item và battle item, bạn nên ưu tiên các món đồ có tăng special attack cũng như là hồi chiêu. Ưu tiên mang theo Eject Button để có thể tăng khả năng sống sót trong giao tranh hơn. Với độ hữu dụng cao mà không cần quá đòi hỏi sự cầu kỳ, Zapdos được nhiều anh em ưu tiên lựa chọn cho các slot ban pick. Mình khuyến khích các bạn nên pick Zapdos như một attacker sát thương chủ lực trong đội hình, và cũng nên ưu tiên để Pokemon này đi lên để tập trung khả năng đi đường tuyệt vời của nó. Nhìn vào bảng tỷ lệ thắng này, mặc dù đã sau bị nerf 2 lần của Zapdos đi, nó cũng là một lý do tại sao mà Zapdos đáng sở hữu và sử dụng nhiều đến thế. Wow, cảm ơn các bạn đã xem hết video. Ở video trước thì mình có sử dụng nhầm một cụm từ là skill thay vì moveset để chỉ các chiêu thức của Pokemon. Thì xin lỗi vì sự nhầm lẫn này. Rất mong các bạn ủng hộ và góp ý cho các video tiếp theo của mình nhé. Bye anh em.